Lúc này, tên đạo sĩ Lôi Thôi bắt đầu diễn xuất, sau đó hắn đột nhiên lấy ra chiếc chuông Đông Hoàng, rồi tung nó lên, niệm chú kích hoạt pháp lực, chiếc chuông lập tức phóng to vô số lần, chữ phù hiện lên lung linh, khí thế hùng vĩ, là pháp khí của trưởng giáo Mao Sơn Tông. Trước khi xuống núi, trưởng giáo chân nhân đã đặc biệt truyền lại chiếc chuông này cho đệ tử. Trưởng giáo đối với đệ tử khá coi trọng. Nói xong, đạo sĩ Lôi Thôi thu lại chiếc chuông, ý định của hắn rất rõ ràng, nếu đạo sĩ Lôi Thôi thực sự là trưởng giáo đời tiếp theo của Mao Sơn Tông thì địa vị của hắn sẽ không hề tầm thường. Bất luận ra sao, phái Côn Luân của các người cũng phải nể mặt vị trưởng giáo tương lai của Mao Sơn Tông một chút. Lúc đó, sắc mặt lão đạo sĩ phái Côn Luân cũng dịu đi phần nào. Đột nhiên, ông ta liền chỉ về phía Ca San, người đang bị bao vây bởi một nhóm đạo sĩ khác, rồi hỏi, vậy còn hắn thì sao? Thằng nhóc này là đồ đệ của Sát Thiên Lý. Sự xuất hiện của hắn trong địa phận phái Côn Luân chắc chắn là để làm những việc phi pháp. Hôm nay, hắn đã rơi vào tay phái Côn Luân thì tuyệt đối không thể để hắn sống mà rời đi. Hiểu lầm, tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. Tiền bối, thực lòng mà nói, người này đúng là đồ đệ của Sát Thiên Lý, tên là Ca San, nhưng hắn cũng là bạn thân của trưởng giáo Mao Sơn Tông chúng tôi. Lần này đến vùng Tây Bắc hoang vu, trưởng giáo lo lắng ba người trẻ tuổi chúng tôi sẽ gặp nguy hiểm nên đã đặc biệt cử Ca San đi cùng để bảo vệ chúng tôi an toàn. Vừa rồi, hắn luôn đi phía trước dò đường cho chúng tôi, không hiểu sao lại đụng độ với các tiền bối phái Côn Luân, thật đúng là nước lớn cuốn trôi Miếu Long Vương, người trong nhà không nhận ra nhau. Mặc dù đạo sĩ Lôi Thôi đã hết sức cố gắng bảo vệ Ca San, nhưng Đan Thành Tử lại lạnh lùng nói, nhưng hắn là đồ đệ của Sát Thiên Lý, Sát Thiên Lý vốn dĩ không phải người tốt, đồ đệ của hắn cũng không thể để sống. Trông thấy Ca San sắp bị lão đạo của phái Côn Lôn đuổi tới, hiện tại ba chúng ta đối mặt với phái Côn Lôn, tình hình có phần nghiêm trọng. Lúc này, đạo sĩ Lôi Thôi liền thuận theo mà nói, thưa tiền bối, ngài không thể làm như vậy được. Ca San dù là đệ tử của Sát Thiên Lý, sát thủ số 1 Hoa Hạ, nhưng cũng là người được trưởng giáo phái Mao Sơn cử đến để bảo vệ chúng ta. Ở vùng Tây Bắc này, cậu ấy chưa làm điều gì sai trái, nếu ngài giết cậu ấy, nếu trưởng giáo chân nhân của chúng tôi biết được, ắt sẽ nổi trận lôi đình, khi đó sẽ dẫn đến tranh chấp giữa hai môn phái, sự việc sẽ trở nên nghiêm trọng hơn, chưa biết chừng lại xảy ra một trận mưa máu gió tanh. Dù hai môn phái chúng ta không có vấn đề gì, thì Sát Thiên Lý cũng sẽ báo thù cho đệ tử của mình. Ông ấy là sát thủ số 1 Hoa Hạ, nếu bị ông ấy nhắm đến, thì mọi người ở đây chắc chắn đêm ngủ cũng không yên giấc. Vậy thì tại sao phải làm vậy chứ? Những lời này nói ra thật sự rất có lý lẽ. Dù họ không sợ phái Mao Sơn, nhưng cũng phải sợ Sát Thiên Lý. Dù sao thì Sát Thiên Lý chưa bao giờ chơi theo quy tắc khi giết người. Ông ấy là một sát thủ, có khi nửa đêm đi tiểu tiện, đầu đã bị ông ấy chặt mất. Đây không phải là vấn đề đánh hay không đánh nổi Sát Thiên Lý, mà là việc luôn phải giữ tâm trạng cảnh giác, sẽ khiến tinh thần luôn căng thẳng, thậm chí còn mệt mỏi hơn cả đánh nhau thật sự. Lúc này, tôi nhận ra lão đạo kia hình như cũng có chút dao động. Đạo sĩ Lôi Thôi liền tranh thủ thêm dầu vào lửa, tiếp tục thuyết phục các vị tiền bối, mà còn là bạn của Cửu Dương Hoa, Lý Bạch và Vũ Hà, thậm chí còn thân thiết với Tiểu Lượng Kiếm, có thể nói là động đến một người sẽ liên lụy đến tất cả. Hy vọng các vị tiền bối phái Côn Lôn hãy suy xét đại cục, đừng hành động bốc đồng, đến lúc hối hận thì không kịp nữa rồi. Lão đạo nghe vậy, hừ lạnh một tiếng, ngươi đang uy hiếp ta sao? Không dám, không dám, dù cho đệ tử có gan lớn bằng trời, cũng không dám uy hiếp ngài. Đệ tử chỉ đang phân tích lợi hại, không muốn giang hồ lại dấy lên phong ba lớn, để nhiều người phải hy sinh vô nghĩa mà thôi. Hiện nay, Bạch Di Lặc tái xuất giang hồ, khuấy động phong vân, các môn phái lớn trong giang hồ nên chung tay hợp sức, hỗ trợ lẫn nhau. Lúc này tuyệt đối không nên gây ra tranh chấp gì cả, nếu không, tất nhiên chúng ta sẽ để cho Bạch Di Lặc được lợi, và cả giang hồ sẽ rơi vào tình cảnh hết sức nguy hiểm. Kính mong tiền bối suy xét rõ ràng. Nói xong, đạo sĩ Lôi Thôi lại cúi chào lão đạo. Lúc này, ánh mắt lão đạo nhìn đạo sĩ Lôi Thôi bỗng trở nên ôn hòa và nói, ngươi đúng là đứa trẻ sâu sắc, biết nghĩ xa, không trách vì sao trưởng giáo phái Mao Sơn lại coi trọng ngươi như vậy, thật không giống người đệ tử tầm thường. Tiểu tử, ta rất xem trọng ngươi. Tiền bối, ngài chắc hẳn là trưởng giáo chân nhân của phái Côn Lôn, từ lâu đã nghe danh trưởng giáo chân nhân phái Côn Lôn, là người nhân nghĩa, tu vi lại đứng đầu vùng Tây Bắc, không ai sánh kịp. Hôm nay được gặp, quả nhiên danh bất hư truyền, vãn bối thật sự là tam sinh hữu hạnh khi có thể nói chuyện nhiều như vậy với trưởng giáo chân nhân. Trở về, ta hẳn sẽ có nhiều điều để khoe với trưởng giáo phái Mao Sơn. Bị đạo sĩ Lôi Thôi tầng bốc như vậy, trên mặt trưởng giáo phái Côn Lôn lập tức lộ ra vài phần ý cười. Chuyện trong sư môn, ngày nào đó khi phái Mao Sơn tổ chức đại lễ phong phó trưởng giáo mới, ta nhất định sẽ đến chúc mừng. Hôm nay ta nể mặt tiểu tử ngươi, ta sẽ tha cho đệ tử của Sát Thiên Lý một mạng. Ngươi dẫn người đi đi. Trưởng giáo chân nhân quả nhiên thông tình đạt lý, nhân nghĩa hơn người, vãn bối thật sự khâm phục sát đất, xin nhận của vãn bối một lạy. Lúc này, các lão đạo bao quanh Ca San đã tránh ra để mở đường. Sau đó, Ca San chậm rãi bước về phía chúng tôi vội nhỏ giọng hỏi, Ca San, cậu không sao chứ? Tôi không sao, chỉ là chút vết thương ngoài da thôi. Thấy Ca San quay lại, đạo sĩ Lôi Thôi lại nhìn về phía nhóm lão đạo phái Côn Lôn, hỏi, trưởng giáo chân nhân, các vị phái Côn Lôn gặp phải rắc rối gì sao? Sao lại huy động nhiều cao thủ đến vậy? Không sao, không sao, chỉ là chuyện nhỏ thôi. Trưởng giáo chân nhân,
Nếu cần phái Mao Sơn chúng tôi trợ giúp, chúng tôi nhất định sẽ không từ chối, sẵn sàng dốc hết sức mình để giúp đỡ. Đạo sĩ Lôi Thôi rõ ràng là giả vờ hỏi, ai cũng biết họ đến đây là để bắt chúng ta, không cần phải giải thích thêm nữa, những chuyện nhỏ như thế này phái Côn Lôn chúng tôi tự xử lý được. Trưởng giáo chân nhân, nếu không có chuyện gì, chúng tôi xin phép rời đi trước. Hẹn ngày khác, trưởng giáo phái Mao Sơn sẽ xuống núi, đến thăm phái Côn Lôn, nói thêm vài câu khách sáo, chúng tôi nhanh chóng đi về hướng ngược lại. Cho đến khi không còn thấy bóng dáng nhóm lão đạo nữa, đạo sĩ Lôi Thôi mới thở phào một hơi, trời ơi, vừa rồi sợ muốn chết, thật sự sợ họ không bị thuyết phục rồi bắt cả chúng ta luôn. Nếu không phải anh lang ngăn lại, bảo không được giết các lão đạo phái Côn Lôn, thì tôi đã giết vài tên từ lâu rồi. Giết một là đủ vốn, giết hai là có lời. Ôi trời ơi, tiểu tổ tông của tôi ơi, may mà ngươi không giết ai đấy, nếu ngươi thực sự giết một hoặc hai người bọn họ, thì dù tôi có nói khô cả miệng, hay mời được trưởng giáo chân nhân đến, thì cũng không giải quyết được đâu. Thôi nào, anh em, nhân lúc các lão đạo đó còn chưa phản ứng lại, chúng ta mau chạy đi. Sau đó cả nhóm vội vã chạy về hướng của tiểu yêu nữ. Sau hơn 1 giờ chạy liên tục, cuối cùng chúng tôi cũng đuổi kịp anh Cổ và những người khác. Tiểu yêu nữ thấy đạo sĩ Lôi Thôi xuất hiện lần nữa, ánh mắt tràn đầy niềm vui, nhân cơ hội trước mặt tiểu yêu nữ. Tôi liền tâng bốc những chiến tích vĩ đại của đạo sĩ Lôi Thôi, chẳng khác nào Gia Cát Lượng tái thế, đấu khẩu với chư hầu, ngay cả những người thuộc giáo Bái Hỏa cũng phải cúi đầu khâm phục đạo sĩ Lôi Thôi, thậm chí cả Kim Tôn và Thủy Tôn cũng không tiếc lời khen ngợi đạo sĩ Lôi Thôi. Đạo trưởng La, muôn ngàn lời cũng không đủ để bày tỏ lòng biết ơn của tôi, thật sự tôi nợ các vị quá nhiều. Đừng gọi một câu đạo trưởng La nữa, tôi cũng chẳng lớn hơn cậu bao nhiêu, sau này cứ gọi tôi là anh, nghe thân thiết hơn, sau này chúng ta thường qua lại nhé. Ôi, tên La Lục này thật khiến tôi hết lời, chỉ một chút thời gian như vậy mà, hắn đã kéo gần quan hệ với tiểu yêu nữ rồi, hơn nữa, cô ấy còn ngại từ chối. Được thôi, sau này tôi sẽ gọi anh là La Ca, thế mới đúng chứ, chúng ta là bạn tốt, vậy thì sau này tôi sẽ gọi cô là muội muội. Sau đó, chúng tôi tiếp tục đi về hướng đông, phải nhanh chóng rời khỏi khu vực không người này, nếu ở lâu, rất có thể bọn họ sẽ phát hiện ra manh mối về thân phận của chúng tôi. Tiếp theo, chúng tôi gần như không ngừng nghỉ suốt 5 ngày 5 đêm, chỉ nghỉ ngơi vài giờ mỗi đêm. May thay đến ngày thứ 6 thì chúng tôi đã đến ven đường và gặp được một chiếc xe tải lớn. Chúng tôi đã trả một số tiền lớn và chiếc xe tải đã đưa chúng tôi đến thành phố Gomut. Trong thành phố, yêu nữ nhỏ của Lý Tỉnh đã đưa ra một lệnh bài cho đạo sĩ Lôi Thôi và nói: La Ca, đây là lệnh thánh hỏa của giáo Bái Hỏa chúng tôi, gặp lệnh thánh hỏa như gặp giáo chủ. Nếu một ngày nào đó anh đến Tây Vực, lệnh thánh hỏa này có thể hiệu triệu toàn bộ giáo Bái Hỏa để bảo vệ anh an toàn. Thấy vậy, anh ta cũng đưa ra vài lá bùa truyền âm và nói: muội muội, các cô nhất định phải cẩn thận, nếu gặp rắc rối, có thể dùng bùa truyền âm để liên lạc với chúng tôi bất cứ lúc nào. Nói xong, yêu nữ nhỏ dẫn người của giáo Bái Hỏa rời đi. Đạo sĩ Lôi Thôi kia vẫn không ngừng nhìn theo hướng của yêu nữ nhỏ. Lúc này, Ca San đến bên tôi, thận trọng hỏi: Ngô ca, tôi có chút không hiểu cho lắm, liệu có phải La Ca đã thích tiểu yêu nữ đó rồi không? Tôi suýt chút nữa bật cười vì câu hỏi của Ca San. Khi giết người thì tên này phản ứng nhanh nhất, nhưng khi nói đến chuyện tình cảm thì phản ứng lại cực kỳ chậm chạp. Nhưng sau một hồi ồn ào, mọi người cùng đến nhà của Mã đại ca, ăn một bữa thật ngon trước đã, xem như ăn mừng thoát chết. Sau đó, chúng tôi ngủ thẳng đến chiều hôm sau mới dậy, dự định ban đầu là ăn một bữa, sau đó đi tìm Mã Viên Lâm để lo liệu chuyện hôn sự của Cốc đại ca, dù gì đến Tây Bắc này cũng không dễ dàng. Hơn nữa, Mã Tam Đao và Mã Viên Lâm lại có quan hệ thân thiết nên tác hợp là tốt nhất. Nhưng sau bữa ăn, Mã Tam Đao nhanh chóng gọi 2 chiếc xe, đưa chúng tôi đến nhà của Mã Viên Lâm. Đến nơi, chúng tôi phát hiện có mấy chiếc xe đang đậu trước cửa nhà Mã Viên Lâm, tưởng rằng nhà có khách quý ghé thăm, nhưng Mã Tam Đao vừa nhìn đã mắng: mẹ nó, chắc chắn là cái tên họ Trần đó lại đến quấy rầy cô út của tôi. Mã đại ca, chuyện là thế nào? Có một người họ Trần, là người của gia tộc tu hành ở Tây Bắc, mấy năm trước, hắn đã lấy vợ, không biết tại sao lại ép cô út của tôi phải gả cho hắn. Cô út tôi không coi trọng lão già đó, nhưng hắn cứ quấy rầy cô mãi. Tôi đã gặp chuyện này nhiều lần rồi. Nghe xong, chúng tôi cũng cảm thấy hơi khó xử. Đạo sĩ Lôi Thôi không nhịn được hỏi, người họ Trần đó có tu vi thế nào? Ở khu Tây Bắc này, chỉ có 2 gia tộc tu hành nổi tiếng nhất. Một là nhà họ Mã ở Tây Bắc chúng tôi, và 2 là nhà họ Trần của bọn họ. 2 nhà chúng tôi không có quan hệ gì cả, nhưng về thực lực tổng thể, nhà họ Trần mạnh hơn nhà họ Mã. Họ có một ông cụ rất lợi hại, còn mạnh hơn cả ông của tôi. Nếu Mã tiền bối không muốn, chẳng lẽ hắn dám ép buộc sao? Chuyện này khó nói lắm. Tên họ Trần đó xưa nay vốn ngông cuồng, hống hách ở Tây Bắc. Hắn còn có một người anh trai làm trưởng lão ở phái Côn Lôn nữa. Chúng ta vào xem thử đi. Tuy nhiên, vừa bước vào, chúng tôi đã thấy một cảnh đầy tức giận. Tuổi trẻ không biết quý phụ nữ trưởng thành, lại đi nhầm lẫn thiếu nữ với thành trì. Vừa trở về từ Tây Bắc, bước vào nhà Mã Viên Lâm. Đệ tử của Mã Viên Lâm vội vàng chạy đến nói với Mã Tam Đao: Mã ca, tên Trần Tinh Phàm lại đến rồi. Tôi biết rồi, cô út tôi có ở nhà không? Nói chuyện với Trần Tinh Phàm, sư phụ có vẻ rất tức giận. Ngay sau đó, nghe tiếng cạch giống như tiếng chén trà bị vỡ, rồi tiếng Mã Viên Lâm giận dữ vang lên: tên họ Trần, đừng đến đây nữa, tôi không muốn gặp anh. Mã Viên Lâm, cô đừng không biết điều, chỉ có tôi, Trần Tinh Phàm, mới nhìn chúng cô, chúng ta thỏa hiệp mà sống chung đi.
Không cần cô sinh con cho tôi đã có rồi. Nghe hắn ăn nói ngang ngược như vậy, mặt mày chúng tôi tối sầm lại. Nhất là Cốc đại ca, trông càng khó chịu hơn, sư phụ của Hoa Mộng Từ chính là Mã Viên Lâm, sư phụ của vợ mình lại bị quấy rối, thì sao có thể chịu đựng được. Tên họ Trần, cút ngay khỏi đây. Nói thêm câu nào kiểu đó, tôi sẽ không khách sáo nữa. Không khách sáo thì sao, anh định đánh tôi chắc, đánh thì cũng được thôi. Ông bà ta có câu, yêu nhau lắm cắn nhau đau, ai bảo tôi thích cô chứ. Tốt thôi, tên này còn mặt dày hơn cả đạo sĩ Lôi thôi. Chúng tôi lập tức lao vào sân. Thấy trong sân có mấy người, trong đó, một người đàn ông khoảng hơn 50 tuổi, cao lớn, thô kệch, phía sau còn hai người nữa. Người đàn ông hơn 50 tuổi đó chắc là Trần Tinh Phàm. Mã Tam Đao tức giận bước lên trước nói, tên họ Trần, sao anh mặt dày thế? Cô út, tôi đã nói không thích anh, sao còn tới đây? Người lớn nói chuyện, trẻ con đi chỗ khác chơi đi. Chuyện này không liên quan đến cậu, có khi chẳng bao lâu nữa tôi sẽ trở thành chú rể của cậu. Ha ha ha, thử xem, ai mà mặt mày lớn thế này, lớn hơn cả cái mông luôn, còn cóc ghẻ lại đòi ăn thịt thiên nga à, không biết ngươi là chim hay thú đây. Tên đạo sĩ Lôi thôi kia, chỉ thích xem náo nhiệt mà không ngại chuyện lớn, nhóm La Lục đúng là giỏi cãi lộn, lần này chắc có kịch vui rồi, mày từ đâu xuất hiện thế này? Dám xen vào chuyện của ông? Mày đang nói với tao à? Xin lỗi, tao không hiểu, trong mắt người khác, cãi nhau với một con lợn là việc rất ngu ngốc. Trần Tinh Phàm nghe vậy tức đỏ mặt, dậm chân làm vỡ gạch, có tin tao chém mày một nhát không? Vừa nói, Trần Tinh Phàm rút ra một thanh đại đao từ người, nhìn cái kiểu thô lỗ này, chắc học vấn của mày bắt đầu từ khi còn trong bụng mẹ nhỉ, ngoan nào, đừng nói nữa, không thì mày sẽ kéo thấp chỉ số thông minh của cả khu phố đấy, bây giờ quay người đi. Cái mặt của mày, làm tao không suy nghĩ được gì, thật không biết phải mắng mày kiểu gì nữa. Lời này vừa nói ra, khiến Trần Tinh Phàm tức giận đến mức bốc khói, hắn hét lớn, tao sẽ chém mày bằng đại đao này. Ngay lúc đó, Cốc đại ca né qua, nhanh chóng tấn công về phía Trần Tinh Phàm, trong tích tắc, đao của hắn bị cản lại và còn phải lùi vài bước. Kể từ khi ăn quả ma nham và luyện đan, tu vi của Cốc đại ca đã tăng đáng kể, ngay lập tức, Tiểu Béo và Chỉ Lãng cũng rút pháp khí ra, chuẩn bị sẵn sàng đánh nhau. Ca San cũng nhanh chóng ẩn vào hư không, lão già kia nghiến răng tức tối nói, chúng mày là ai? Có phải muốn chết rồi không? Dám chọc vào tao, Trần Tinh Phàm ở Tây Bắc này à? Tao không cần biết mày là ai, nhưng đây không phải nơi để mày làm càn, nếu mày rảnh quá, thì tìm nơi không người mà đi tiểu hoặc chơi với bùn đi, nếu còn dám ra tay, hôm nay tao sẽ cho mày nằm xuống mà ra khỏi đây. Lúc này, Hoa Mộng Từ cũng đang đứng sau lưng Mã Viên Lâm, đây chính là cơ hội để Cốc đại ca thể hiện, nếu giúp Mã Viên Lâm giải quyết việc này, thì việc anh ấy đính hôn với Hoa Mộng Từ sẽ không còn vấn đề gì, một đám chó không biết trời cao đất dày. Dám gây sự trước cửa nhà tao, các người nghĩ rằng mình có thể ức hiếp tao sao? Vừa nói, đám lâu la phía sau cũng rút pháp khí ra, nhưng lúc này, Mã Viên Lâm lên tiếng, Trần Tinh Phàm, anh đi ngay đi, đừng làm loạn trong sân nhà tôi nữa, anh có cút đi không? Sao lại như miếng cao dán, làm người ta phát ghét thế? Giết bọn chúng cho tao. Trần Tinh Phàm nổi giận, vung đại đao trong tay, xông thẳng đến chém giết chúng tôi. Đạo sĩ Lôi thôi, có lẽ do tâm trạng không tốt, lười đôi co với đám người này, anh ta triệu hồi Đông Hoàng, lao thẳng vào bọn chúng. Đám người phía đối diện hoảng hốt, vội vàng né tránh, sự chú ý của họ bị Đông Hoàng thu hút. Trong tích tắc, Ca San xuất hiện, lưỡi dao đặt ngang cổ Trần Tinh Phàm, nếu dám động thêm một chút nữa thì tôi sẽ lấy mạng anh. Ngay lập tức, trên cổ Trần Tinh Phàm xuất hiện một vệt máu, cảm nhận được sát khí từ Ca San, Trần Tinh Phàm sợ hãi đến mức run lẩy bẩy, hắn không nghi ngờ chút nào rằng Ca San sẽ chặt đầu hắn trong khoảnh khắc tiếp theo. Mã Viên Lâm cũng hoảng sợ, vội vàng can ngăn, đừng giết hắn. Trần Tinh Phàm, kẻ vừa hung hăng, lúc này dưới áp lực từ sát khí của Ca San, ngay lập tức xuống nước. Anh bạn trẻ, có gì từ từ nói, đừng vung dao lung tung, lần sau đừng để tôi thấy anh nữa, nếu không, tôi đảm bảo đầu anh sẽ không còn ở chỗ cũ nữa đâu. Sau đó, Ca San đẩy mạnh hắn ra, khiến Trần Tinh Phàm bỏ đi với vẻ bẽ bàng và xấu hổ. Tôi cứ nghĩ trước khi đi, hắn sẽ buông vài lời cay độc, nhưng không, hắn thật sự không dám, bởi vì Ca San thực sự có thể giết hắn ta. Đợi đến khi Trần Tinh Phàm rời đi, Mã Viên Lâm bất ngờ nhìn về phía đám người chúng tôi, nói rằng, các người đi nhanh đi, một lát nữa Trần Tân Phàm có thể sẽ dẫn người đến đây, không đi ngay thì sẽ không kịp nữa. Kẻ Lôi thôi lại làm ra vẻ không quan tâm, hà cớ gì phải đi, chúng ta cứ ở đây chờ hắn là được. Em trai của tôi, anh trai của Trần Tinh Phàm là người của phái Côn Lôn, một lát nữa nếu hắn mời anh trai hắn đến, lại dẫn thêm một nhóm cao thủ của phái Côn Lôn thì phiền phức to. Yên tâm, sẽ không có người của phái Côn Lôn đến đâu. Nhóm cao thủ của phái Côn Lôn vẫn đang lang thang ở vùng đất không người, chưa đến 7-8 ngày, họ chắc chắn không thể quay về. Cho dù không phải người của phái Côn Lôn, nhà họ Trần ở Tây Bắc cũng không dễ động vào. Cha của Trần Tinh Phàm, Trần Tử Hạc cũng là cao thủ hàng đầu ở Tây Bắc. Các người đi nhanh đi, chuyện ở đây tôi có thể xử lý. Mã tiền bối, ai làm thì người đó chịu trách nhiệm. Chính chúng tôi đã đắc tội với Trần Tinh Phàm, không thể để lại đống rắc rối này cho ngài, chắc chắn phải giúp ngài giải quyết xong, chúng tôi mới đi. Các người đi đi, các người không biết sự lợi hại của Trần Tử Hạc đâu, chỉ với mấy người các ngươi, chắc chắn không phải đối thủ của hắn, thậm chí ngay cả cha tôi cũng chưa chắc thắng được hắn. Như cô tôi nói, các huynh đệ,
Nhà họ Mã ở Tây Bắc vẫn có chút danh tiếng, người nhà họ Trần không dám làm gì chúng tôi đâu, các người còn trẻ, không thể mất mạng ở đây. Mã tiền bối, Mã đại ca, đừng nói nữa, chúng tôi chắc chắn phải ở lại, người là do chúng tôi đuổi đi, dù họ có trả thù, chúng tôi cũng sẽ đối mặt. Mã Viên Lâm và Mã Tam Đao cũng không lay chuyển được chúng tôi nên đành bỏ cuộc. Sau đó, chúng tôi rời khỏi sân của Mã Viên Lâm, chúng tôi chờ ở một bãi đất trống gần sân, nhưng không thể chờ không công, nhân lúc này. Tôi bảo Nguyên không âm thầm sắp xếp một pháp trận này dùng để giam giữ Trần Tử Hạc, nếu lỡ không đánh lại, chúng tôi vẫn có thể giam hắn tại đây, và có cơ hội chạy trốn, pháp trận này không quá phức tạp, tôi và Nguyên không chỉ mất nửa giờ để hoàn thành, trời không hay không biết đã tối, lúc này, Ca San xuất hiện từ hư không và nói, Ngô ca, gần đây có người đang theo dõi chúng ta, ngay lúc đó, Mã Viên Lâm và Hoa Mộng Tử cũng tới, chúng tôi bàn bạc xem nên ra tay thế nào, lúc đó, Mã Nguyên Linh và Mã Tam Đao có thể sẽ ra tay, nhưng chúng tôi không đặt vào kế hoạch, dù sao thì nhóm lục đoàn của chúng tôi đánh nhau, cũng dựa vào sự bất ngờ và phối hợp lẫn nhau, Mã Nguyên Linh dù là tiền bối, cũng là một người tu hành không tệ, nhưng ông ấy chủ yếu nghiên cứu phong thủy, tôi cảm thấy khả năng đánh nhau của ông ấy không giỏi lắm, vì không phải ai cũng giống như sư phụ của tôi, lão già ấy, văn võ song toàn, một chiến binh toàn diện, chúng tôi đứng trước cửa, đợi khoảng 2 tiếng. Thì thấy một bóng đen lớn, nhanh chóng tiến về phía chúng tôi, khi họ đến gần hơn, tôi nhanh chóng nhận ra bóng dáng của Trần Tân Phàm, bên cạnh hắn là một lão già tóc bạc trắng, đeo trên lưng một thanh đại đao to như cánh cửa, cha, chính là mấy thằng chó con này, hôm nay nhất định phải dạy cho chúng một bài học. Con trai, con càng ngày càng vô dụng. Lại để mấy thằng nhãi danh chưa ráo mùi sữa bắt nạt. Thì ra giang hồ cũng đã đến thời, mà việc đánh nhau cũng dựa vào gia thế. Sau khi Trần Tân Phàm bị Ca San dọa bỏ chạy, đêm đó, hắn dẫn cha là Trần Tử Hạc đến, cha, chính là mấy thằng chó con này. Hôm nay nhất định phải dạy cho chúng một bài học. Thằng mặc đạo bào kia, trên người lại có một trong thập đại thần khí. Đông Hoàng Chủng, Trần Tử Hạc nghe nói, khuôn mặt liền thay đổi sắc thái, lão lại nhìn kỹ vị đạo sĩ Lôi Thôi cách đó không xa, lúc này, đạo sĩ Lôi Thôi cũng cười mỉm và nói, Trần Tân Phàm, ông nhìn lại mình đi, tuổi đã lớn như vậy rồi, tự gây chuyện xong lại để cha ra mặt giải quyết, không thấy mất mặt sao, nếu là tôi đã tự tìm một cục đậu phụ, đập đầu vào chết quách đi cho rồi, không thể chịu được nỗi nhục này, thằng nhãi con, hôm nay mày tiêu đời rồi, dám huênh hoang trước mặt tao. Để tao cắt đầu mày làm bình đi tiểu, Trần Tân Phàm dựa vào việc có cha ở đây. Lập tức cảm thấy tự tin trở lại, đạo sĩ Lôi Thôi lại nhanh chóng, chuyển ánh mắt sang Trần Tử Hạc, nói. Ông Trần, người ta nói hổ dữ không sinh chó con, ông nhìn xem mình sinh ra cái gì thế này, lẽ ra, nếu là ông, đáng ra lúc nó sinh ra phải ném vào hố xí, tự gây chuyện rồi lại để ông đến dọn dẹp, thật là phiền phức, giỏi thật, chia rẽ ly gián, chửi cả cha lẫn con. Thằng nhãi, rốt cuộc mày là ai? Dám làm loạn trên địa bàn của tao. Báo danh đi. Ông Trần, tôi nghĩ ông ở Tây Bắc quá lâu nên lú lẫn rồi, ông chưa từng nghe về Đông Hoàng Chủng, nhưng chắc cũng biết đến trưởng giáo, Long Nham chân nhân của Mao Sơn Tông, Đông Hoàng Chủng này từng là pháp khí do Long Nham chân nhân sử dụng. Mày là người của Mao Sơn Tông? Đúng vậy, tôi là người của Mao Sơn Tông, cầm Đông Hoàng Chủng trong tay, là trưởng giáo tương lai do Long Nham chân nhân định sẵn. Ông già kia, có giỏi thì động vào tôi thử xem, nếu tôi có mệnh hệ gì, tôi đảm bảo nhà họ Trần của các người sẽ gà chó không còn, ngay cả rồi trong nhà cũng phải bị đập chết sạch. Lúc này, càng ngạo mạn, Trần Tử Hạc càng dè chừng đạo sĩ Lôi Thôi, quả thực rất giỏi nắm bắt tâm lý con người, có hắn ở đây, biết đâu lại có thể giải quyết khủng hoảng mà không cần động thủ. Người của Mao Sơn Tông thì đã là gì? Nhà ta có trưởng tử là người của phái Côn Lôn, thằng nhãi con, mày dám làm loạn trước cửa nhà tao. Hôm nay lão phu sẽ thay Mao Sơn Tông dạy dỗ mày một bài học, để mày biết trời cao đất dày là gì. Trong khoảnh khắc, Trần Tử Hạc đã sẵn sàng tư thế chiến đấu, tôi có thể nhận ra lão già này chắc chắn rất mạnh, cả nhóm chúng tôi lập tức rút pháp khí ra, chuẩn bị nghênh chiến, nhưng đúng lúc này, Mã Nguyên Linh vội bước ra nói, xin chào tiền bối Trần. Bọn trẻ tuổi này không hiểu chuyện. Nhìn thấy Mã Nguyên Linh, sắc mặt của Trần Tử Hạc dịu đi đôi chút. Lão bà, đây là cô gái mà con chọn à? Dạ, đây là con gái của Mã Viên Lâm và Mã Thiên Dương. Trông cũng không tệ, đúng không? Nhìn thì đẹp, nhưng tuổi chắc cũng không ít. Không biết có sinh con được nữa không? Con trai, con không đáng tin chút nào. Không tìm một người trẻ hơn à? Con thích kiểu này. Người khác con không ưa. Trần Tử Hạc quả là người hết mực bảo vệ con mình. Nghe con trai nói vậy, ông ta lập tức nói với Mã Viên Lâm. Mã Viên Lâm, vừa rồi ông đã nghe con trai ta nói chứ, nhà họ Trần ở Tây Bắc chúng ta là gia đình lớn. Gả cô vào nhà ta không phải là thiệt thòi gì cả. Chỉ cần cô đồng ý làm con dâu thứ hai của ta, mọi chuyện sẽ ổn thỏa, tha cho mấy thằng nhóc này thì có sao đâu. Tiền bối Trần, chuyện nhân duyên này, thường phải dựa trên sự tình nguyện của đôi bên, không phải tôi không xem trọng nhà họ Trần, mà là khi tôi bái sư. Tôi đã hứa với sư phụ cả đời không lấy chồng, để truyền bá dòng họ dẫn dương. Mong tiền bối Trần thông cảm.
đừng làm khó chúng tôi là hậu bối. Gả vào nhà họ Trần của ta cũng không cản trở việc cô. Chuyện bá dòng họ dẫn dương, con trai ta đã để mắt đến cô, đó là phước mà cô đã tu luyện suốt 8 kiếp mới có được, đừng có mà chối từ. Lão Phu chỉ hỏi cô có gả hay không, nếu cô dám nói nửa lời từ chối, Lão Phu sẽ chặt mấy thằng nhãi này thành nhân bánh. Hãy dứt khoát trả lời đi. Nếu để chúng tôi sống, mà phải hy sinh Mã Viên Lâm, để gả cho Trần Tân Phàm, kẻ cầm thú ấy, thì đó sẽ là nỗi nhục lớn nhất đối với tất cả chúng tôi. Mày cũng huênh hoang thật đấy, không sợ gió thổi bật lưỡi à? Gả vào nhà họ Trần của mày có phải kế thừa ngai vàng đâu, trong mắt tao chẳng là gì cả. Mày muốn mạng của bọn tao, thì bọn tao cũng muốn mạng của mày. Có gan thì cứ xông lên, xem bọn tao có đánh chết mày hay không. Được, được. Nếu các người muốn chết, thì Lão Phu sẽ thành toàn cho các người. Trong chớp mắt, Trần Tử Hạc cầm dao xông tới, Tiểu Béo cũng nhanh chóng lao lên với đôi búa của mình, nhưng ngay lập tức, ánh dao của lão già đã khiến Tiểu Béo bay văng ra xa. Tiểu Béo không thể chống đỡ nổi một nhát dao của lão, rõ ràng lão ta thực sự rất mạnh. Lão tiếp tục lao về phía đạo sĩ Lôi Thôi, đồng thời, những kẻ áo đen cầm dao sau lưng lão cũng lao tới. Thấy vậy, tôi lập tức gọi Công Phu và Tử Đạt ra. Công Phu liên tục phun những quả cầu nước vào bọn cầm dao, còn Tử Đạt lao vào cắn xé chúng. Nhìn thấy cảnh này, Trần Tử Hạc càng giận dữ hơn và chuyển mục tiêu sang đối phó với Công Phu của tôi trước, nhưng Công Phu nào phải đối thủ của lão già này, lão chém một nhát khiến Công Phu bay xa. May mắn thay, Công Phu da dày thịt chắc, lại có một lớp giáp dày, nên dù nhát chém rất mạnh, vẫn chưa lấy mạng được Công Phu. Tuy nhiên, ánh mắt của Trần Tử Hạc nhìn Công Phu đầy vẻ tham lam. Rõ ràng lão muốn chiếm hữu nó. Tôi có thể cảm nhận được tu vi của Trần Tử Hạc có lẽ còn mạnh hơn cả yêu quái Tuyết Báo, thuộc cấp độ bán đế tiên. Tôi không thể để lão làm hại Công Phu thêm nữa. Đạo sĩ Lôi Thôi và tôi lập tức rút kiếm lao lên. Nhưng khi cả hai chúng tôi đụng độ với nhát dao của Trần Tử Hạc, một luồng sức mạnh cực lớn lập tức đẩy bay cả hai chúng tôi ra xa. Lão già đó thực sự nhắm đến mạng sống của chúng tôi. Chưa kịp đứng dậy, lão lại lao tới. May mắn thay, thanh kiếm của Đại Ca Cổ đã chặn được lão già đó. Đồng thời, Chí Lang nhanh chóng chuẩn bị và hợp lực lao tới. Nhưng lão già đó thật sự rất mạnh, và lại đánh bay Chí Lang. Rõ ràng, đối đầu một trọi một thì không thể gây thương tổn cho lão. Chúng tôi cần nhanh chóng tiêu diệt bọn cầm dao trước, sau đó cả nhóm hợp sức tấn công lão, mới có cơ hội chiến thắng. Ngay lập tức, tôi thả những bóng ma nội giới ra. Những bóng ma này đối phó với bọn cầm dao dễ dàng hơn nhiều. Ca San cũng không tấn công Trần Tử Hạc, mà liên tục phục kích bọn cầm dao, phá vỡ đội hình chiến thuật của chúng. Đây là chiến thuật chúng tôi đã bàn trước. Ca San không được giết chúng, vì nhà họ Mã vẫn cần duy trì mối quan hệ tại Tây Bắc. Chúng tôi không phải những kẻ độc ác. Từ phía bọn cầm dao liên tục vang lên tiếng hét đau đớn, chúng gục xuống không thể đứng dậy, ngay cả bóng dáng của Ca San chúng cũng không nhìn thấy. Với sự tấn công của nội giới, bọn cầm dao chỉ có thể tháo chạy. Bây giờ chỉ còn lại Trần Tử Hạc và Trần Tân Phàm. Trần Tân Phàm hiện đang đối đầu với Mã Viên Lâm, nhưng Ca San đã bị Trần Tử Hạc phát hiện. Trần Tử Hạc lập tức nhìn quanh tìm Ca San. Lão già này thực sự rất lợi hại. Lão nhắm mắt lại, và ngay sau đó, một âm thanh lanh lảnh vang lên. Ca San đột nhiên hiện ra từ hư không và bị Trần Tử Hạc đánh văng ra xa. Thật không thể tin được, Trần Tử Hạc thật sự mạnh mẽ, thậm chí có thể đoán được vị trí của Ca San khi anh ta đang ẩn trong hư không. Thấy tình hình như vậy, cả nhóm chúng tôi lại tiếp cận Trần Tử Hạc, đồng thời tôi tấn công bằng vài đường dao ngầm, nhưng lão già này dù nhắm mắt vẫn có thể chặn được đòn của tôi. Tuy nhiên, nhóm chúng tôi đã bao vây lão ta. Dù lão mạnh mẽ đến đâu, nhưng cả 7 người trong nhóm chúng tôi cũng không phải hạng xoàng. Sau khi bị chúng tôi bao vây, Trần Tử Hạc ác độc nhìn chằm chằm từng người một. Ngay sau đó, tôi thấy trên thanh đao dài của lão bỗng tỏa ra một luồng ánh sáng đỏ kỳ lạ. Khí thế của lão không ngừng tăng lên, rõ ràng lão sắp tung chiêu mạnh nhất. Rất nhanh, ánh mắt lão khóa chặt vào vị đạo sĩ Lôi Thôi. Danh xưng Đao Vương Tây Bắc Trần Tử Hạc thật sự không phải là hư danh. Lão một mình chống lại cả nhóm chúng tôi. Khi bị 7 người chúng tôi bao vây, khí thế của lão lại càng tăng vọt và lưỡi đao đỏ rực tiến thẳng đến vị đạo sĩ Lôi Thôi. Lão la ngay lập tức kích hoạt sức mạnh lục phách, khiến những dây leo trên mặt đất trói chặt tay của Trần Tử Hạc. Nhưng lão già đó thật sự rất mạnh, dễ dàng xé toạc những dây leo và tiếp tục tấn công. Lần này Tiểu Béo dốc toàn lực vung đôi búa đánh mạnh vào người lão, nhưng kết quả Tiểu Béo lại bị đánh bay xa hơn. Lão Trần Tử Hạc này mạnh hơn trước rất nhiều. Lão lao thẳng tới và định đâm vào bụng Tiểu Béo. Tôi nhanh chóng dùng kỹ năng thần tiêu cửu lý để chắn trước Tiểu Béo, nhưng nhát chém đã đâm trúng hông tôi và khiến tôi bay văng ra xa. May mắn thay, lưỡi đao không chém đôi người tôi, nhờ vào bộ áo giáp chống chịu tinh luyện, nhưng cú chém cũng làm tổn thương nặng bên trong cơ thể. Trần Tử Hạc nhìn tôi với vẻ ngạc nhiên, nhưng lão lập tức nổi điên, tiếp tục lao thẳng vào đạo sĩ Lôi Thôi. May thay, Đại Ca Cổ bên cạnh đạo sĩ đã dùng tuyệt chiêu Thất Kiều Tụ Tinh Kiếm, một luồng khí huyết mạnh mẽ lao về phía Trần Tử Hạc, tạo ra một cảnh tượng rực rỡ nhằm đẩy lùi lão. Chiêu thức mạnh mẽ của Chí Lang nhắm thẳng vào điểm yếu của lão, nhưng tất cả những đòn hoa mỹ này đều không có tác dụng với Trần Tử Hạc. Lão chỉ cần một nhát chém mạnh mẽ để phá hủy hoàn toàn Thất Kiều Tụ Tinh Kiếm của Đại Ca Cốc. Sau đó, lão lại chém bay Chí Lang ra xa.
rồi lập tức lao đến đạo sĩ Lôi Thôi một lần nữa. Tôi có thể thấy rõ, lão muốn tiêu diệt đạo sĩ Lôi Thôi bằng mọi giá, chắc là do tên đạo sĩ bẩn thỉu kia bị cấp trên mắng quá nặng, lão già này lại rất thù dai. Thấy vậy, đạo sĩ bẩn thỉu liền thi triển Cửu Tiêu Lôi Pháp, trên người lóe lên ánh lôi điện, không còn cách nào khác, đành đối đầu lần nữa. Giữa những đường đao kiếm va chạm, lưỡi đại đao của Trần Tử Hách bị bao phủ bởi một tia lôi điện. Tuy vậy, đạo sĩ bẩn thỉu vẫn bị đánh bay, không còn cách nào khác, sức mạnh quá chênh lệch, không phải người tu hành thông thường, chỉ cần chênh một đoạn nhỏ cũng đủ để áp đảo đối phương hoàn toàn, huống chi khoảng cách giữa chúng ta và Trần Tử Hách lại lớn như vậy, cơ bản chỉ trong một chiêu, chúng ta đã dễ dàng bị đánh bay, chúng ta chỉ có thể liên tục đánh luân phiên, để tiêu hao linh khí của lão ta. Lúc này, đạo sĩ bẩn thỉu vội nói, Ngô lão lục, mấy người giúp tôi cầm chân lão ta một chút, không dùng tuyệt chiêu thì không thể sống được. Nghe ngữ khí của đạo sĩ bẩn thỉu, tôi biết hắn lại định dùng Mao Sơn Thần Đả Thuật, dù sao trước đây hắn đã từng dùng một lần, để tiêu diệt Bảo Yêu, cách lần trước chưa lâu, mà lần này đối thủ lại là một cao thủ, còn mạnh hơn Yêu Báo Tuyết nhiều. Nhưng hiện tại Trần Tử Hách đang trong trạng thái bạo phát, chỉ một chiêu đã đánh bay chúng tôi, không ngừng tung ra những đòn chí mạng. Chúng tôi không thể tránh được. Lúc này, đạo sĩ bẩn thỉu vẫn kiên trì ngăn cản, nếu trúng đòn, lão là chắc chắn không qua khỏi. Ngay lúc mấy cú đấm định giáng xuống, bất ngờ một màn chắn Phật pháp xuất hiện quanh đạo sĩ bẩn thỉu, bao phủ lấy hắn, ngăn lại những lưỡi đao sắc bén. Đó chính là kỹ năng của Viên Không. Thì ra còn có một vị cao tăng ở đây, lão phu muốn xem các ngươi có thể chịu được bao lâu. Nói rồi, lưỡi đại đao trong tay hắn lại lóe sáng, chém về phía chúng tôi. Viên Khôn không ngừng phát huy Phật pháp trong kinh mạch, nhưng giữa chừng, những ánh đao đã phá vỡ màn chắn Phật pháp của Viên Khôn. Viên Khôn cũng bị đánh văng đi rất xa, miệng lập tức phun ra mấy ngụm máu tươi. Cùng lúc đó, một tia sáng trắng xé toạc màn đêm đen kịt, lao thẳng về phía chúng tôi. Khi ngoảnh lại, tia sáng trắng đó đã rơi trúng người đạo sĩ Lôi Thôi. Trong chớp mắt, cả người đạo sĩ Lôi Thôi sáng bừng, bật thẳng lên, chĩa về phía Trần Tử Hạc. Gan chó thật lớn, dám ức hiếp đệ tử Mao Sơn. Lúc này, ánh mắt của Trần Tử Hạc lạnh lẽo, nhìn chằm chằm vào đạo sĩ Lôi Thôi, đang bị tổ sư nhập thân mà nói. Chỉ là một trò cảnh báo nho nhỏ. Lão phu còn tưởng là thủ đoạn gì ghê gớm, chỉ một tia thần niệm, có thể làm gì được ta? Sau đó, tổ sư trực tiếp ra tay, không ngừng có tia chớp giáng xuống. Trong khoảnh khắc, mặt đất bùng nổ liên tục, hai người nhanh chóng lao vào nhau đánh đấm. Thấy vậy, chúng tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Tôi vội vàng chạy đến đỡ Nguyên Không dậy, cho Nguyên Không uống một viên đan dược của tiệm thuốc nhà Tiết. Sau đó, Nguyên Không liền ngồi xếp bằng, tụng kinh Phật. Nhưng lúc này, bên phía tổ sư dường như cũng không áp đảo được, chủ yếu là vì tu vi của Trần Tử Hạc quá mạnh, chân khí dồi dào, nội lực thâm hậu, bị chúng tôi cuốn lấy lâu như vậy, nhưng dường như chẳng tổn hao gì. Trong khi đó, tu vi của đạo sĩ Lôi Thôi có hạn, thần niệm của tổ sư mà ông mời tới không thể phát huy toàn bộ sức mạnh, nếu tổ sư không đánh thắng thì chúng tôi coi như xong. Trong lúc tôi đang nghĩ cách, bỗng nhìn thấy Trần Tâm Phàm, nếu chúng tôi bắt được Trần Tâm Phàm, dùng cô ta để uy hiếp, lão già kia chắc chắn sẽ nhượng bộ, không dám làm gì chúng tôi. Nghĩ đến đây, tôi lập tức gọi Tiểu Béo và Cốc đại ca, họ liền lao thẳng về phía Trần Tâm Phàm. Trần Tâm Phàm vừa thấy chúng tôi xông tới, lập tức hoảng loạn, kêu lớn, cha cứu con. Họ lao về phía con, nhưng lúc này, Trần Tử Hạc bị tổ sư kiềm chế, hoàn toàn không thể rút thân ra, mà Trần Tâm Phàm dường như chỉ là một kẻ ăn hại, tu vi nền tảng rất kém. Dưới đợt tấn công của chúng tôi, chẳng mấy chốc tôi đã chặt đứt kinh mạch của hắn, khiến hắn ngã xuống đất kêu la thảm thiết, hãy cứu con, mau cứu con. Nhưng, có vẻ như Trần Tử Hạc bị phân tâm bởi con trai mình, tổ sư nhân cơ hội này, dùng Đông Hoàng Trung tấn công vào lưng lão giả đó, rồi vung kiếm chém xuống. Cú đập của Đông Hoàng Trung hất Trần Tử Hạc bay xa vài mét, khi hắn vừa chạm đất, Ca San bất ngờ xuất hiện, bắn một mũi tên xuyên trúng lưng dưới của Trần Tử Hạc, nhưng Ca San cũng bị lão già đó đánh bay chỉ với một chưởng. Cú đánh đó khiến Ca San trọng thương. Ca San, lại đây, tôi đã bắt được Trần Tâm Phàm. Trần Tâm Phàm, bảo cha ngươi dừng tay, nếu không, ta sẽ giết ngươi ngay tại đây. Đừng giết tôi, ta sắp bị bọn họ giết mất rồi. Trần Tử Hạc lúc này cũng bị thương, bị Đông Hoàng Trung tấn công, lại còn bị Ca San bắn trúng lưng dưới, nhưng hắn đã hoàn toàn bị chúng tôi chọc giận. Nghe thấy lời của Trần Tâm Phàm, hắn không những không dừng tay, mà còn trở nên hung hãn hơn, lao thẳng về phía tổ sư. Lúc này, tôi nhận ra ánh sáng quanh tổ sư đang trở nên mờ nhạt, điều này có nghĩa là thời gian của tổ sư sắp hết. Ngũ ca, hay là giết luôn Trần Tâm Phàm đi, dù sao chúng ta cũng không lỗ. Đừng giết hắn rồi, chúng ta không còn đường lui nữa đâu. Nghe Ca San nói vậy, Trần Tâm Phàm lập tức mềm nhũn, mùi khai nồng nặc tỏa ra. Đừng giết tôi không chịu nổi đâu, cha tôi chắc chắn sẽ không dám làm gì các ngươi. Nhưng ngay lúc này Đông Hoàng Trung một lần nữa hất bay Trần Tử Hạc, nhưng khi Đông Hoàng Trung quay về tay tổ sư, ông ấy nói với chúng tôi, thân thể của đồ tôn ta quá yếu, ta không thể ở lại được nữa, nếu không, ông ta sẽ mất mạng, những chuyện còn lại, các ngươi tự lo liệu đi. Nói xong, một luồng ánh sáng bay ra từ đỉnh đầu đạo sĩ Lôi Thôi, ngay sau đó, đạo sĩ Lôi Thôi ngã xuống đất, yếu ớt. Lúc này, Trần Tử Hạc bị thương nhìn thấy đạo sĩ Lôi Thôi ngã xuống, liền bật cười lớn, ha ha ha. Chỉ là một tia thần niệm thôi, thì ra chỉ có vậy. Trần Tử Hạc, nếu ngươi bước thêm một bước nữa, ta sẽ giết con trai ngươi, muốn giết thì giết ta đây.
Trần gia chúng ta tung hoành Tây Bắc cả trăm năm, bao giờ lại chịu để kẻ khác uy hiếp. Nếu các ngươi giết con ta đảm bảo các ngươi cũng chẳng ai sống sót. Đến lúc đó, ta sẽ diệt cả nhà các ngươi, đừng hòng mà sống sót, đừng nhiều lời vô ích. Thấy Trần Tử Hạc lao thẳng tới, tôi không dám chần chừ, lập tức triệu hồi binh giáp phi tướng, nhưng sức tôi đã cạn kiệt. Kế sách trong tay cũng chẳng còn, rất nhanh. Binh giáp phi tướng của tôi đã bị hắn hất bay chỉ bằng một nhát kiếm, tôi vung kiếm lao tới, nhưng trong chớp mắt, tôi đã bị hắn chém trúng, ngã xuống đất, nhờ bộ áo giáp hồ giả tinh y, tôi mới giữ được mạng. Nhưng trong người bị trọng thương, phun ra mấy ngụm máu, tôi cố gắng đứng dậy từ mặt đất, nhưng thử mấy lần cũng không được. Thấy bước chân Trần Tử Hạc không ngừng lại, vẫn lao thẳng tới chỗ tôi, lúc này, phải làm sao đây, khi tôi gần như tuyệt vọng. Bỗng thấy một người toàn thân phát sáng xuất hiện, tổ sư hiển linh. Trận chiến mới có cơ hội lật ngược tình thế, tuy nhiên, sau một hồi chần chừ, Trần Tử Hạc vẫn như không hề hấn gì. Qua vết thương từ cú bắn của Kasan, tôi nhận ra máu của hắn không phải màu vàng kim, điều đó cho thấy hắn chưa đạt đến địa tiên cảnh, nhưng chỉ cách một bước nhỏ. Tôi không thể đứng dậy được, khi lão già đó tiếp tục lao về phía tôi, trong cơn mơ hồ, tôi bỗng thấy một bóng dáng màu vàng kim, trong nháy mắt, bóng dáng đó xuất hiện trước mặt tôi, chỉ một đòn đã đánh bay Trần Tử Hách. Sau đó, một cú đá khác đã đạp thẳng Trần Tử Hách xuống đất, rồi bóng dáng đó ngay lập tức dịch chuyển đến bên tôi, nhìn về phía Kasan và nói, Kasan, ta sẽ cứu người. Lúc này tôi mới nhận ra đó là Nguyên Không, hiện tại, Nguyên Không như đã hoàn toàn lột xác, biến thành một người mà tôi không nhận ra, trời ạ. Nguyên Không hẳn là đã thức tỉnh, Kasan ban đầu định giết Trần Tân Phàm rồi liều mạng, nhưng giờ khi Nguyên Không đã thức tỉnh thì không cần nữa. Không lâu sau, Trần Tử Hách từ dưới đất đứng dậy, nhìn Nguyên Không với vẻ ngạc nhiên, lão chọc thối. Lão phu đã nhìn nhầm rồi, lúc đầu cứ tưởng ngươi là một cao tăng, không ngờ lại là một cao tăng chuyển thế, nhưng thì sao chứ? Hôm nay lão phu giết thần cản thần, giết Phật cản Phật. Nguyên Không chắp tay nói, bần tăng đã cho ngươi cơ hội rồi, nếu thí chủ không chịu nể mặt, bần tăng cũng buộc phải ra tay. Nhưng khi đang nói, Trần Tử Hách bỗng hét lên giận dữ và lao tới, Nguyên Không chỉ lắc đầu bất lực, ngay lập tức, một đòn khác lại được tung ra, khi Nguyên Không tung ra chiêu đầu tiên, một cú đánh nhanh trúng thẳng mặt Trần Tử Hách, khiến hắn một lần nữa bị đánh bay ra xa, ngay sau đó, Nguyên Không dịch chuyển, và cú đấm của người dừng ngay trước đầu Trần Tử Hách, thí chủ, hãy buông bỏ đồ đao. Phật tổ từ bi, Trần Tử Hách tức giận hét lớn rồi lùi về phía sau, từ bi cái con khỉ. Ngay sau đó, hắn vung đao chém ra một nhát mạnh mẽ, nhát chém này có lẽ là nhát chém đẹp nhất trong đời hắn, nhưng Nguyên Không lại một lần nữa tung ra chiêu thủ ấn. Lần này, tôi không biết mình có nhìn nhầm hay không, nhưng phía sau Nguyên Không dường như xuất hiện một bóng dáng Phật tổ mờ ảo. Lần nữa, Trần Tử Hách bị Nguyên Không tung một cú đấm tan tành, nhưng Nguyên Không không dừng lại ở đó, một cú tấn công mạnh mẽ khác lại giáng thẳng vào người Trần Tử Hách. Lần này, hắn lăn lộn trên đất, mãi rất lâu vẫn không đứng dậy được, trong tay hắn vẫn nắm chặt thanh đao, miệng không ngừng phun ra máu. A Di Đà Phật, thí chủ Trần, xin đừng lao tới nữa, nhưng rõ ràng Trần Tử Hách vẫn không chịu thua, hắn cố gắng đứng dậy, loạng choạng mãi mới đứng được, cơ thể hắn lảo đảo, và đây là lúc tôi cảm thấy cơ hội đã đến. Một cao thủ đỉnh cao như vậy, tu vi trên người lại sâu dày như thế, nếu không hấp thụ thì thật là lãng phí. Nhân lúc Trần Tử Hách chưa đứng vững hẳn, tôi đã ở ngay sau lưng hắn, tôi lập tức tung ra liên huyết cầu. Lão già đó dường như cảm nhận được đòn đánh lén của tôi, hắn vội vàng xoay người né tránh, nhưng với thương tích như vậy, hắn không thể tránh kịp, liên huyết cầu đập thẳng vào ngực hắn. Trong khoảnh khắc, liên huyết cầu tỏa ra vô số sợi máu đỏ rực, bắt đầu điên cuồng hút lấy tu vi của hắn. Trần Tử Hách lập tức kinh hoàng tột độ, hắn ném thanh đao trong tay đi, cố gắng dùng tay bắt lấy liên huyết cầu, nhưng không sao bắt được. Ngược lại, những sợi máu từ liên huyết cầu ngày càng nhiều hơn. Khi liên huyết cầu đã bám dính, muốn gỡ bỏ nó là điều vô cùng khó khăn. Nếu Trần Tử Hách không bị thương nặng, có lẽ hắn còn có thể thoát khỏi liên huyết cầu, nhưng trong tình trạng hiện tại thì không thể. Lão phu cứ tưởng các ngươi là chính phái danh môn, không ngờ lại dùng thủ đoạn bỉ ổi như vậy để đánh lén lão phu. Ngươi là tà tu, lão phu hận không thể lột ra ngươi. Nhưng lúc này, tôi đã nuốt một viên đan dược của tiệm thuốc nhà họ Tiết, hồi phục được đôi chút và cuối cùng cũng có thể đứng dậy. Ngươi đánh chúng ta, mà còn muốn đấu với chúng ta bằng cách công bằng ư? Mơ mộng hão huyền đi. Rất nhanh, 5 đến 6 phút trôi qua, lão già đó vẫn chưa gục xuống. Tôi lo lắng không muốn làm hắn mất mạng, vì nếu hắn chết dưới tay tôi, đây chính là nhân quả của ta. Lúc này Mã Nguyên Linh và Mã Tam Đao đều kinh hãi nhìn ta, bọn họ không biết ta có quả cầu luyện huyết này, sợ hãi cũng là điều dễ hiểu. Lúc giao đấu vừa nãy, Mã Nguyên Linh không để các đệ tử của ông ta ra tay, chủ yếu là vì đối thủ quá mạnh. Mã Nguyên Linh rất thương đệ tử của mình, hơn nữa họ đều là phụ nữ, sợ rằng sẽ bị tổn thương. Qua vài phút sau, Trần Tử Hạc hoàn toàn kiệt sức, ngã xuống đất không động đậy, toàn bộ tu vi trên người hắn đều bị quả cầu luyện huyết hút sạch, không còn tu vi để duy trì, cho dù có sống sót, ước chừng cũng không qua nổi 2-3 năm. Ta đưa tay thu lại quả cầu luyện huyết, sau đó nhìn về phía Trần Tâm Phàm bị Kasan khống chế. Thằng nhóc đó thấy ta tiến về phía mình, Trần Tâm Phàm lập tức hoảng loạn, gào lên, đừng giết tôi, xin anh đấy, tôi không dám đâu. Hồi đó, khi anh đi, anh trai tôi đã nói với anh rồi, nếu gặp lại anh sẽ giết anh. Giờ đây, anh em của tôi, tất cả đều bị cha anh đánh trọng thương, tôi không dám để anh sống.
thực sự không dám nữa, xin tha cho tôi, nhổ cỏ phải nhổ tận gốc, để anh sống, sau này anh nhất định sẽ quay lại trả thù chúng tôi, chẳng phải anh còn một người anh trai ở núi Côn Lôn, làm trưởng lão sao, không đâu, không đâu. Tôi đảm bảo sau này sẽ không dám gây phiền phức cho các anh nữa, cha tôi còn không phải là đối thủ của các anh trai tôi lại càng không, xin anh yên tâm. Tôi tuyệt đối sẽ không để anh trai tôi đi báo thù đâu. Tha cho chúng tôi đi, mặc dù đã nhận được sự hứa hẹn của hắn, nhưng lời hắn nói không thể tin hoàn toàn, Trần Tử Hạc bị ta hút sạch tu vi, con trai cả của hắn sao có thể dễ dàng bỏ qua, nhưng dù ta có không hút sạch Trần Tử Hạc, hắn sớm muộn cũng sẽ báo thù, không sao, có gan thì cứ đến Yến Bắc tìm ta, trên địa bàn của ta, dù là Thiên Vương lão tử cũng không làm gì được, Trần Tâm Phàm, mạng của ngươi có thể tha, nhưng tu vi của ngươi thì không thể giữ lại, khi ta nói xong câu này, ta liền ném quả cầu luyện huyết về phía Trần Tâm Phàm, chỉ trong 2 phút, tu vi trên người Trần Tâm Phàm đã bị quả cầu luyện huyết hút cạn, ta để lại cho Trần Tâm Phàm nửa mạng sống, rồi lạnh lùng nói, Trần Tâm Phàm, nhớ kỹ, ta tên là Ngô Kiệt, đệ tử của vua Phong Thủy ở Yến Bắc, nếu ngươi muốn báo thù, hãy đến Yến Bắc, nếu vẫn thấy chưa hả giận, cũng có thể tìm sư phụ của ta báo thù, ông ấy tên là Lý Huyền Thông, chỉ cần các ngươi có đủ bản lĩnh, không dám, xin tha cho ta thề, tuyệt đối sẽ không tìm các ngươi để trả thù. Đưa cha ngươi rời khỏi đây ngay lập tức, lần này ta tha cho các ngươi một mạng, nhưng nếu còn lần sau, ta đảm bảo các ngươi sẽ chết rất thảm, nghe ta nói sẽ tha mạng. Trần Tâm Phàm vội vàng đỡ cha hắn, loạng choạng rời khỏi nơi đây, nhưng ngay khi hai cha con họ vừa đi, Nguyên Không đột nhiên ngã xuống đất, Ca San vội chạy đến đỡ Nguyên Không dậy, Nguyên Không đã trở lại dáng vẻ ban đầu, lần trước khi Nguyên Không thức tỉnh cũng xảy ra chuyện tương tự, chắc không có vấn đề gì lớn, sau khi thức tỉnh, hắn cần một khoảng thời gian để dưỡng sức, thân thể mới hồi phục, đến lúc đó, thực lực của hắn sẽ mạnh lên rất nhiều. Lúc này, Tiểu Béo, Trình Lãng và Cốc đại ca cũng đều tái nhợt mặt mày, ta vội đưa cho họ mỗi người một viên đan dược của tiệm thuốc họ Tiết. Nhưng người bị tổn hại nặng nhất chính là đạo sĩ Lôi Thôi, lần này ông ta hoàn toàn kiệt sức, ngất xỉu ngay tại chỗ, nằm im không nhúc nhích trên mặt đất. Mã Tam Đao và Mã Nguyên Linh đi đến, nói, Ngô lão đệ, các người phải rời khỏi Tây Bắc ngay, quay về Yến Bắc đi, chuyện lớn đã xảy ra rồi, các người đã khiến cha con nhà họ Trần bị thương nặng như thế này, Trần Tử Hạc còn có một người anh trai là trưởng lão phái Côn Lôn, ông ta biết chắc chắn sẽ không bỏ qua, chúng tôi đi rồi, các người thì sao? Không cần lo cho chúng tôi, là các người đã gây thương tích cho hai cha con họ, chắc chắn họ sẽ đến tìm các người gây rắc rối, đến lúc đó, ta và Tam Đao sẽ quay về nhà họ Mã, cha ta sẽ bảo vệ chúng ta an toàn. Phái Côn Lôn cũng không dám làm gì chúng ta, dù sao phái Côn Lôn cũng là danh môn chính phái, không phải là những kẻ vô cớ gây rối, họ sẽ không dây dưa quá nhiều. Hơn nữa, thực lực của cha ta cũng không dễ bị bắt nạt, đến nước này, ta chỉ còn cách để ông nội ta xuất quan sớm, giúp chúng ta vượt qua khó khăn lần này. Cảm ơn các người nhiều, nếu không nhờ các người ra tay can thiệp, lần này có lẽ ta đã gặp vận rủi rồi. Chúng ta cũng chỉ là vì đứng ra giúp Cốc đại ca, tuyệt đối không thể để gia đình vợ của anh bị bắt nạt. Lúc này, ta không thể không thay mặt Cốc đại ca nói một lời, các huynh đệ đã liều mạng vì Mã Nguyên Linh, nếu Mã Nguyên Linh còn không đồng ý chuyện hôn sự này, thì thật quá không hợp lý. Nghe ta nói vậy, Mã Nguyên Linh nhìn về phía Cốc Hạo Nhiên và Hoa Mộng Từ là đệ tử ta quý nhất, gả nó đi, ta cũng có chút không nỡ. Nhưng nếu hai người các ngươi đã tình nguyện, ta cũng không muốn chia rẽ Uyên Ương, vậy ta đồng ý cuộc hôn sự này. Cảm ơn tiền bối Mã đã tác thành. Xin hãy yên tâm, ta nhất định sẽ không để Mộng Từ chịu thiệt thòi, nếu cô ấy ở nhà ta mà chịu chút ấm ức. Cốc Hạo Nhiên ta không cần ai động thủ, sẽ tự tát chính mình vài cái. Đừng vội đồng ý nhanh như vậy, ta còn một điều kiện nữa, ngươi mới có thể rước Mộng Từ của ta đi.